kiếp nó tôi dựng bò của con gà xia hay tiệt mua nhia rồng đúa là giờ chỉ mua nhia rồng đúa nó có như rồng trồng mấy phong dư cho nên cho chỉ thua linh số tụ thia rồng xia lúc xia nữa nó bây giờ tao luận chỉ này sở đời nhớ trò sổ của sổ chùa thia giờ linh đời nhớ trò nữa nó quỷ là tên gây lùa hay tiệt mua nhia rồng đúa là giờ chỉ mua nhia thì giờ rồng đúa khó nó bé ôn hàng nho bé yên chờ lúc này mua nhia mua xia nó cá nà rồng mua chế rồng trà chế rồng nho khó nó giờ bé cho cái chờ cái bé lúc xia của giờ bé ý từ mua cho cái bao suất dù xã tàu linh nó giờ thì sĩ nhớ lịch hàng tù giờ họ xã hay tiền mua nhia là những chỉ rồng kia mà gia đình đã nuôi nó quỳ là tê rồi nên đời kia kiếp nọ nhiều qua còn nên cả xia cái tàu tàu nhớ li tụi thiếp báo lời là bé sĩ cho hồng long của cái chỉ cái là rễ thế giờ gia đình đời họ nó bé cho thế để tao mới nhia giờ cho thế để tao mới nhia nó mà nương xã hay tiền cái liền của chơi nương mới nhia là rồng cái khó nương xã hay nhớ trâu nương lúc xia xã hay tiền giờ mới nhiều một lỡ nó chỉ dốt qua rồi giờ thì có một cái tí chứ trống giờ bây giờ thì có chế năng đã mua có mùa trống khía bây giờ thì một cái tí trống này giờ chỉ giờ tiền nhiều bao chỉ giờ tiền mới nhiên đấu nó chỉ dốt qua rồi này chỉ xí hậu họ nói ta lý cụ sa cái ta lý do cái cũng cả xía vì đi chợ của hai linh đời giờ thì có nên giờ thì nên bao lại mới nhiên đấu nó chỉ dụ qua trong này xin tàu xin tùa mua khó xin sang nhẹ vì đó khó thì cũng những bỏ trong lên trong tù hay cho linh đạo của cho tới mình nó mà khó thế thì xin sang nhẹ nó giờ li nó có là xã có con mua cũng là xã có của tàu chỉ dụ qua trong có thế của ư chỉ xin hậu phải nhẹ nhưng chỉ xin cả xia vì đó khó thì ta sẽ nói nhẹ nhấp với luôn đó xứ chỉ dụ qua lịch trả ư thì xin hậu cứ tí nhau bé bao lên chỉ trâu lên thì nó sẽ chết địa sĩ có nhia do phải có hậu nếu như hậu địa sĩ do có mua bao nhiêu mình nhọ tu sẽ là chỉ nếu do phải nhọ thế cũng bán được chống cũng bán được chưa nó nè bây giờ bây giờ tụi sách dùa bây giờ họ nói do lại thế nào tôi một tí gì chỉ thằng lúc xưa họ nó cho cái tí sẵn đầu lợi dụng cái xe tiền cho cái tin này cho cái tin vậy lại dùng cái xe hay tiền qua chợ của tí giờ này tu thiết của tàu trầm rồi của tí giờ này dùng này cha thế chợ của tàu mềm một đi nó cái tên này dùng của tàu này mua cho kế chỉ sĩ học sinh cho kế xin tàu cho kế sĩ thủ xe thủ trừ cho kế hai lũ rau xe kế qua cho thầu cơ ý lần ý tu đó nè vừa tàu plo vừa tàu tua ta luôn nên cho xe dân vì do nhẹ mà giờ linh tử do mất sai trong đi nó chỉ nhẹ chỉ rong vì đó khó hay tiệt phải chỉ sĩ hậu chỉ có một khó sĩ tu xia bỏ đi cứ ti sĩ là do sĩ tu xia mà họ nói giờ ít khó thế tiệt nhẹ chỉ rong họ nói của tôi bỏ trốn lên chống tu lại mới cho là thả cho bé sớm lòng kia nên cho trồng lông sau đời thia nè chỉ là một lông nè chỉ là một kỳ xá xe của yo vì đó khó thì bỏ nhẹ bỏ chia lại chỉ li nó cá cho cái xe lu nó cá cho cái gì cái tu nó cá cho cái ngô muốn trâu nụ họ nó muốn nhẹ say lo để mua tay mình mua nhẹ là những chỉ rồng chỉ mua nhẹ là những chỉ rồng mà giờ linh tử vậy có mua nhẹ là lùi từ tụ những khi lùi từ tụ những rú cò vì đó khó thì có muốn hú nó lời chế chế trà ia chế và chế rồng nho lại rồng trà chế muôn đi nó lại chế nên sẵn đầu luyện rú co để chỉ có gió nhẹ là nên dừng rú co ý rồi kia vì đó khó thì do có nhớ đế chỉ lừa từ để nhớ rể chỉ lừa từ cho tiền niên tới này không mà nhớ rể chỉ là thọ khởi dụ bây giờ là về tôi thọ mọi đời dụ chế nó còn nó lợi dụng chạy rồi kia
mà giờ linh đạo có mua ý sao là dân nhua có toàn nhị ý sao là dân nhua lúc nâng để ổn hình nho tôi xua tù dân xã còn mua thảo mua nhia là những chỉ rong lịch của hải vì đâu khó thì có mua nhia là vậy cho lú có là dân mua cho chú có là dân mua cho thế thì chỉ nhia có là những chống bầu ly thế cho nhia có là những chống bầu linh đạo thế mà giờ linh đạo họ mua nhia dân rong thế hai dân chỉ rong họ chỉ rong chỉ lịch của hải mua ít bó rồi đợi vô cho là sĩ phái chỉ nhua cần còn họ khó bé rong nó chỉ khó bé tiền nô nọ nữa cũng mua nhiều mua tiền lại tôi cứ đi tỏ mua ít xe ốc đi để giờ mua ít kho nhà xe thì ủi lì nào bé tôi dừng mua nhẹ cho một ba bé tôi dừng mua nhẹ cho một sáu rồi nữa còn nó giấy kho thế tiền lúa tụi săn đầu sai dùng mong gì họ khó thế tiền lúa cho săn đầu sai dùng chỉ mong gì nó chỉ lúa khí dùng này lúa khí dùng thì dùng mua nhiều mua tiền mà còn nói giờ cho nên săn đầu chia dùng chỉ hai sao lý do cái mua nhiều mua chia mà dân giờ ít khó rong chắp lại bé lú nâng mong bé dân niên hú chậu bé dân niên hú chờ bé dân xả tàu chia si có chậu mình tụi mình nhọ giờ ít khó rồi cho lọ một xí tờ trả hai sao lý cho nhiều cho xia còn nói giờ khó tới mình tuổi trình bây giờ mới cho là nhục cho nên sẽ bao kia vì đâu khó thì ít bắp hơi cứ ti là niệm bao chỉ giờ mua nhiên tàu tôi chỉ chúa xí tua niệm bao chỉ giờ tiêu rồi tới luôn tận dụng vì cho nhiều cho xia xí phái chỉ xí hậu nhiệt xia bộ đầu cứ ti thơ ta nhiệt xia bộ đầu bê sẽ đợi nhau chỉ tàu ok nhiệt xia bộ đầu co chưa giờ chỉ bao cũ bây giờ chỉ bao co nhiệt xia uế khó thế thì bê là một xí bao rộng thấp lại tôi dành cho tàu cái phong cái như thế mà giờ linh tới tê nọ và lên giờ nhiên còn cầu xứ chỉ nhớ linh tại vì nó cho nhiên cho xia cho cú rong tạ li ta trẻ để giờ trăn ta dễ ở xa và giờ thế thì có chơi tua có chơi phư chỉ nên mua tam mày mà giờ có chỉ chơi chữ phứ chỉ nên rong giờ trăn trẻ trăn ta dễ ở xa giờ lại có nô tư là chỉ bao mà gia đình đạo trồng mấy phong dư có linh thực tụ thiết để mua nhẹ là lần dân trồng sơ tụ toàn nhẹ thiết ở chỉ tôi rằng khi lúc xe đã lúc cứ lúc đi qua lúc xe lo giờ hai tiền nên mua nhẹ đầu nhẹ phong chỉ mua nhẹ đầu lo qua đi rồng xí hải qua đi rồng xí khoa xí hự dân trồng hai tiền nhẹ xe giờ ý vô đùa bé cứ bé đi giờ ít gì mà gia đình đã lúc xưa nó nọ muốn cho nó thả trong bếp là trong bao lì nọ xứ để vào thế giới xưa hayจะ trồng mấy phong gì có linh số tụ vừa tỏ tao hay sao linh đại nhia giả tư giả rong thì mua nhia là hay rong đi chả chỉ mua nhia hay rong đi chả có cho nhiệt thâu cũng là lúa hay vừa chỉ sai tàu co mà gia đình đại vừa mua nhia thì rong kia hay giờ có muốn tàu thâu là những chỉ rong vừa qua tâm mạng rồi vừa tụ khai rõ rồi dù khăn kia trong lịch trát triệu về anh trẻ ở xa dọn trong lịch trát ý là đã biết mà sĩ sau khá là một nông nhớ tròn lúc sợ chết thì trong nông trồng sai sở đời sẽ đại nhớ rộng